đầu hoa bằng thơ tình ai. Cho mắt em xanh đến gần muôn đời, chuyện tình mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi vào tối. Thì lâu đài mang tên tình ai đón hai đứa chúng ta mà tình mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi vào tối. Thì lâu đài mang tên tình ai đón hai đứa chúng ta mà thôi. Nói với anh mẹ rất thương em, thương vì nết na nhu mì ngoan hiền. Ý mẹ thầm mong em là dâu, xin em một câu hẹn ước, nhờ người qua mỗi mái trầu. Hôm nay năm 2020, hai vợ chồng chú Bảy Phu cũng là làm đệ cưới vợ cho con. Hai vợ chồng cũng tốt hơn tất cả bà con quá, bên nội bên ngoại, bên vợ bên chồng, là anh em, là cháu cháu điền. Bằng hôm nay thì tôi cũng đại diện gia đình, xin mời cô bác rồi đây để chúc mừng gia đình bác lo, tôi phải lo phải luôn. Để tới mai hôm nay là cháu làm lễ ông bà, trước hết là làm lễ quyền con bà có tốt, sau đó cháu làm lễ ông nội bà nội ông bà nhận tiền, sau đó tính còn lại làm lễ với cô bác người chú gì được bảo bảo, cuối cùng làm lễ cha mẹ. Thì hôm nay thì tôi xin đại diện gia đình trình tất cả bà con bác có mặt hôm nay chuẩn bị cho cháu làm lễ. Hôm nay ngày mai đi mất dâu, trước hết thì làm lễ thì cho cháu làm lễ cái việc ông bà tức, sau đó làm lễ ông bà nhận tiền, làm lễ cô bác cho mẹ. Thì bắt đầu làm lễ thì xin mời hai tầng lúc nhang rồi phải không, chủ nhà xin mời cháu ngồi con quay vô làm lễ chủ quyền hai tại chúng luôn nhá. Rồi, quay lên, chúng ta tiếp tục tháp thứ 2 chúng ta. Này, như vậy
Cô Năm uống miếng rượu mừng cho cháu luôn cô Năm ơi. Dạ con mời cô Sáu nhận nhìn con. Cô Sáu ơi nhìn nhìn máy quay phim với hình luôn nha. Cô Sáu nhắm miếng luôn. Cô Sáu ơi. Rồi bên nội còn con nào nữa không? Vỗ tay cho bà Sáu nghe chồng. Là hết con phải không? Để cái mi sáng cô bác anh ơi cho cháu tạ lễ là sáng chung hai xã đúng rồi làm cho nó mau đã lên bên nghe rồi bác là sao lâu lắm à vâng ông nội mình cái tặng cúng bà đó là để cha mẹ hoài anh em về về ba mẹ chồng có hai em đã nuôi con lớn khôn mặt mạo phú đại có trách nhiệm với vợ cho con thì hôm nay con nó phải đưa đi rượu cho cha mẹ để trả lời công ơn cha mẹ nuôi từ nhỏ lớn thì con góp đi rượu đưa mẹ đưa cha chào ông giấy giống về mà mày cho mẹ sao không con chú gãi hai tay dịnh như chân ngựa của mẹ luôn. Con mời mẹ nhìn lên giùm con cái luôn nha mẹ. Rồi con mời mẹ nhắm con miếng luôn. Cái hay quá con cảm thấy hay đây. Rồi nó đi uống rượu cho cháu con nó cả ơn phải không? Nhưng mà nó đi nó lại con phải xá cha mẹ 26 lần đó. Tiền cũng được, tiền đô cũng được, vàng cũng được, có gì cũng thấy vui vẻ. Nhưng mà rất nhiều lần lắm mấy nha. Rồi xin mời cô bác chúng ta thì không phân biệt. Chào nhà, ai có năng nào tặng như bao nhiêu? Mời nhạc cái năng, 5 triệu bạc. Quá hiểu rồi. Quá hiểu rồi. Rồi bà nghe, rồi cô Năm nha, 1 triệu. Cô 2 triệu. Nó nhớ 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 nhớ
Đi bốc lò. 5 triệu. Không thôi chứ. Không thôi chứ. Không thôi chứ. Vì cháy rồi. Em nhìn lên máy giùm con đi nha Thiếm ơi. Thiếm ơi, Thiếm nhìn phía trước giùm con luôn. Thời gian của bà nội đó. Rồi hết nội rồi tới ngoại. Mời bên ngoại coi có ai 50 triệu nữa không. Ai có dịch gì đi thiệt. Này cái gì còn ai gì nè. Hai bòi. Đưa cơm vô. Này dẻm. 100. Cậu nào nó gửi 2 bòi. Gửi 1 triệu. 500. Chị cho chị vợ cho em. Chị hai hả? Chị gãy ơi, mời chị gãy bên ngoài luôn nha. Chị xè ra luôn, chị xè ra cho em nhẹ một chút thôi. Để xem ta nói không. Lại nha, lại nha, 1, 2. Rồi nhận đi chú rể. Nhận luôn nha chú gãy, để mời chị lấy lại á. Cái được chưa? Ra bà lạ tôi làm theo. Má, mày cái bảo vô chính. Chú hai ở bên kia vừa 500. Kéo kéo kéo. Thầy giáo sơn em của hai 500. Chiếu cho chú gọi đó. Chiếu lại nó bảo ảnh. Chạy chiếc hả? Phải còn hết hả? Dạ rồi. Phải mời đúng rồi. Đúng còn hả? Sao vậy đó mà mời xuống. Mời mà thêm hả? Từ từ nha, sao chị chạy đứng sáng luôn chị. Từ nha. Đưa cho chú gãy giùm em á chị. Tôi nha, 1, 2. Chị ơi. Để lúc cái chú bà xong rồi tất cả cô bác bà bên nội bên ngoại bên vợ bên chồng tất cả bà con cô bác gần xa có mặt hôm nay hết nhiệt tình chúc cho gia đình chú Vu là một số tiền để làm đám rất là lớn rất là vui vẻ. Thì tôi xin không nói gì hơn, tôi xin đại diện gia đình xin trân trọng kính mời tất cả cô bác ngày mai cháu hai cô dâu về tất cả cô bác có một cháu dâu về nhà là cô dâu đẹp cô dâu tốt chúng ta ăn mừng chung gia đình của chú Vu với nhà chú Vu thì cháu mình một bữa cơm một bữa rượu thân mật tốt đẹp nhất của ta. Rồi xin hết rồi cho tay ơi. Trong tay vui hát ca một ngày đẹp trời cùng bên nhau ha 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 ha. Hôm nay em vui như lá hoa xuân sao trong nắng mai một ngày ngọt ngào dành cho anh ha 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 ha. Ôi tình yêu em cho anh một thiên đường. Ôi tình yêu đưa em vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây.
trong tay vui hát ca, một ngày đẹp trời cùng bên nhau. Ha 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 ha. Hôm nay em vui như lá hoa, xuân sao trong nắng mai, một ngày ngọt ngào dành cho anh. Ha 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 ha. Ôi tình yêu cho anh một thiên đường. Ôi tình yêu đưa em vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng. Yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây.
cho mình gặp nhau duyên thắm bên lâu. Anh ước mong rằng hai đứa mình thành đôi, để hai chúng ta sẽ kết duyên vợ chồng. Một tiếng thôi mình đi hết đoạn đường đời, sông cạn đá mòn mình vẫn nắm chặt tay. Anh xin cảm ơn đời vì được người anh thương, để ta sớm hôm lo cây hai đứa chồng. Ngày mai kia cao trầu xin đưa lối, đám cưới tưng bừng cho hai họ được làm xuôi gia. Em ơi, hôm nay đám cưới đôi mình, bà con hai bên đến chúc mừng ngày đám cưới. Pháo nổ tưng bừng cùng bao lời chúc nhau, nâng chén rượu nồng cho duyên hòa mãi chẳng dời. Đám cưới vui mình vui thiệt là vui. Đôi ta kết duyên lành sẽ một lòng bên nhau, bởi thế gian chỉ có em là vợ hiền. Mình nên duyên một mối tình son sắt, hạnh phúc trọn đời mai đẹp tình phu thê.
cảm ơn đời vì được người anh thương, để ta sớm ôm lo cây hái hương trồng. Ngày mai kia cao trầu xin đưa lối, đám cưới tưng bừng cho hai họ được làm xuôi gia. Bà con hai bên đến chúc mừng ngày đám cưới, pháo nổ tưng bừng cùng bao lời chúc nhau, nâng chén rượu nồng cho duyên hòa mãi chẳng chơi. Đám cưới vui mình vui thiệt là vui. Đôi ta kết duyên lành sẽ một lòng bên nhau, bởi thế gian chỉ có em là vợ hiền. Mình nên duyên một mối tình son sắt, hạnh phúc trong đời mai đẹp tình phu thê. Mình nên duyên một mối tình son sắt, hạnh phúc trong đời mai đẹp tình phu. Miếng cao ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay kết chặt bao trăm năm tình đôi lứa hai họ tình thông ra giờ khăn khít sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng son sắt son đôi duyên trèo cao đình đám duyên thắm duyên nồng. Tôi lại những hỏi trai và tất cả bà con cô bác họ nhà gái đến họ nhà trai để chung vô một tiệc rượu ăn mặc cũng như trước mời tất cả bà con họ nhà gái. Rồi cho một tay đi. Rồi vậy là mình con lại tạm này. Xôn xao đôi đúa cao sang thay heo gà đầy mâm.
dài lâu, dẫu cùng chú rể ra về, kính hai họ mẹ cha. Ô vui nào hơn nước dâu trên làng quê, chú rể cô dâu đẹp như trăng rằm vừa lên. Mình câu chúc mừng sẽ không bao giờ nhạt phai. Ô thì cây mai bên nào cũng đứng đỡ hoa mừng tình ai. Yên ra mà xem chị xuống một lượt.
đứng lên, cô dâu ngồi đi nha. Một, cô con, cô dâu tiếp theo, hai, bốn, rồi hai, hai đứng dậy ngồi, dậy lỡ, dậy, đứng dậy sáu một lượt. Rồi tháo tâm hai sáu. Quay vô, tháo bài này, ông bà nó xong, tới lần nữa ông bà em tiền thì còn bà nội, bà nội vịnh tay bà nội có ực liền đó, bà nội sao lắm, rồi chú đây, chú đây, chú, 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 bà nội vịnh với giùm con đó bà nội, cái dâu nhìn lên đi, cái dâu, cho con, dĩa cái gà lên cho con. Hai con vô, còn có cố còn thì bà nội thì cũng lại làm chữ cháu rồi, con cháu sáu bà nội hai sáu, hai cháu nha. Rồi vòng tay sáu bà nội hai sáu đi. Rồi cũng qua đi, đó là mình để ông bà ở đây thì bên đây còn Tú, bên đây thì hai cô thì hai con rất cũng mời có hai bên luôn. Rồi hai cô cũng ly mừng cho cháu luôn hai cô. Cậu mời gì vậy nè, cô bác nè, cho hai cháu cháu cùng đi ha. Chơi thì cảm ơn. Thì không tiếp theo là mẹ cha mẹ. Cảm ơn. Cô dâu chú rể nhìn lên phía trước luôn, cô dâu chú rể ơi, coi chú rể ơi, nhìn đây nè chú rể. Ừ, cười vậy đó. Nhìn cô dâu không ha, không nhìn nữa. Gì thế này mà nhìn hoài à, nó góc nhìn nó gì á. Lên là ngồi. Con tiếp tục bước hai đi nữa, mời cha mẹ hai bên bên đây. Chị cô dâu bước qua đây giùm. Con mời mẹ với Dượng nhìn lên giùm con đó mẹ. Mẹ ơi, cô nhìn lên phía trước giùm con. Hai cháu lòng lệnh cha mẹ, đề nghị hai cha mẹ hai bên nuôi con lớn lên, gái thì phải có chồng, trai thì phải có vợ, con tình với nhau, làm chồng với con. Hôm nay thì con lòng lệnh nhà lấy con sang hai bên, cho cháu sáu, cha mẹ hai bên hai cháu nha. Cô dì chú rể tung cái tay tròn lên cho ghi tấm hình cho đẹp nha. Con tung gì nè, tung xuống rồi con máy vô. Rồi con mời ba mẹ hai bên nhìn lên máy hình luôn ba mẹ ơi. Hai họ, hai là gái, hôm nay hai cháu là đồng lễ. Ông bà, tiền, cô bác, cha mẹ, xong. Đến đây là chính chức. Chúng tôi đại diện cho gia đình. Mời tất cả ba con bác, hai con gái. Ô vui quá xá, bà con ơi, nhà trai.
sắc cho nào vai, tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tình yêu sáng ngời, cho nhau duyên mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn trinh nguyên vơi vơi, sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật
nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba yo, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một hai ba yo, mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đề bờ. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, sớm có cháu đề bờ. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, vô nè. Một hai ba vô. Thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một hai ba vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xui rồi đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một hai ba vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn.
lòng nôn nao nhất định tới năm sau. Đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình, lòng nôn nao nhất định tới năm sau. Đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình.
chỉ yêu nhau mà thôi. Hoàn tư của em tùm ba. Nào có ai thương tôi như bà xã? Bà xã tôi number one. Lối sớm ai cũng thương hay thường khen tặng vợ tôi. Cứ nói tôi sướng ghê vì gặp phải cô vợ hiền. Lo cho chồng cơ cực chẳng than, yêu thương chồng dù chẳng giàu sang. Nào có ai thế thai hơn bà xã? Bà xã tôi number one, number one, number one. Bà xã tôi không bao giờ dối lừa tôi dấu một câu. Lúc tôi hay nặng lời vì lúc đó tâm tư rối bời. Vợ ơi thiệt là anh đây có lỗi. Bà xã tôi number one, number one, number one. Bà xã tôi luôn vẫn là ánh bình minh của đời tôi. Có lúc tôi như thật già và có lúc tôi như trẻ con. Vậy mà vợ tôi một lòng sắt son. Bà xã tôi number one. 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 Number one, number one. Sáng sớm em đã đi phiên chợ xa thiệt là xa. Bà xã tôi number one. Cá mắm
em bán xong lại còn đám đang dịp nhà. Bà xã tôi number one, không bờ đồng lo chuyện người ta, không là cà tùm bái tùm ba. Bà xã tôi number one, nào có ai thương tôi như bà xã. Bà xã tôi number one, lối sớm ai cũng thương hay thường khen tặng vợ tôi. Bà xã tôi number one, cứ nói tôi sướng ghê như gặp phải cô vợ hiền. Bà xã tôi number one, lo cho chồng cực gặp chẳng than, yêu thương chồng bà xã giàu sang. Nào có ai thế thai hơn bà xã. Bà xã tôi number one, number one, number one. Bà xã tôi không bao giờ dối lừa tôi giống một câu. Có lúc người